Thu Hiền xin kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Hào khí Việt Nam được phát trên kênh truyền hình Thiết Yếu tỉnh Đồng Nai. Thưa quý vị, trong chương trình hôm nay chúng ta sẽ cùng điểm qua một số tượng đài gắn với lịch sử đầy thăng trầm của vùng đất Biên Hòa, Đồng Nai. Và điểm dừng chân đầu tiên của chương trình hôm nay sẽ là di tích đài kỷ niệm hay còn gọi là đài chiến sĩ. Di tích này như nhắc nhở thế hệ sau về những năm tháng sống dưới ách đô hộ của thực dân Pháp. Công trình này có tên gọi ban đầu là Đài kỷ niệm người Việt trận vong do thực dân Pháp xây dựng và khánh thành vào năm 1923. Nếu chỉ bàn về kiến trúc của di tích, thì đây là công trình thể hiện thời kỳ phát triển mạnh mẽ của gốm Biên Hòa, bởi đây là tác phẩm của ông bà Balick trực tiếp thiết kế và hướng dẫn cho thợ và học sinh trường Bá Nghệ Biên Hòa lúc bấy giờ, nay là trường Cao đẳng Mỹ thuật Trang trí Đồng Nai thực hiện. Do đó, các họa tiết được chạm khắc trên công trình vô cùng tinh xảo. Nhìn tổng thể, đài kỷ niệm có hình dáng tương tự cổng Ngọ Môn ở Huế, một trong những kiến trúc đặc trưng của Hoàng gia Triều Nguyễn. Từ xa, ta có thể nhìn thấy hai trụ cao của đài được dán bằng gạch gốm men xanh đen với hai câu đối bằng chữ Hán: dũng sĩ truy thân phò tổ quốc, danh bi biểu trụ vạn cổ chấn lưu phương, chinh hồn toàn tiết phân hương quang, thu cúc xuân hoa, thiên niên truyền điệt tử. Phần còn lại của công trình như búp sen, mặt trời, tượng lân chầu hay những hoa văn trang trí đều được làm bằng gốm men xanh đặc trưng của gốm Biên Hòa. Vì vậy, tính mỹ thuật của công trình này là rất độc đáo và quý giá. Tuy nhiên, về mặt ý nghĩa, thì công trình này lại là một dấu ấn rõ ràng nhất cho những năm tháng sống dưới ách thống trị đô hộ của thực dân Pháp. 3 chữ Hán bằng men xanh này có ý nghĩa là chiến sĩ đài, và 4 chữ Hán trên tấm bia này có nghĩa là vị quốc vong phu. Khi xây dựng công trình này, thực dân Pháp đưa ra lý do là để tưởng nhớ những người Việt Nam đã hy sinh vì mẫu quốc nước Pháp. Nhưng bản chất của sự việc này thì không như vậy. Do chính quyền Pháp nó xây dựng gọi là đài chiến sĩ trận vong để nhớ về những cái người Việt đã chết trận ở trong cái thời kỳ đệ nhất thế chiến, mà thực dân Pháp nó huy động những cái thanh niên của Biên Hòa của chúng ta đi qua bên Pháp làm lính thợ, có người thì làm lính, có người làm lính thợ, để tham gia vào cái cuộc chiến tranh thế giới lần thứ nhất, mà lúc bây giờ Pháp cho rằng cần phải bảo vệ cái mẫu quốc. Trong tác phẩm Bản án chế độ thực dân Pháp, Chủ tịch Hồ Chí Minh khi đó vẫn còn đang sử dụng tên Nguyễn Ái Quốc để hoạt động tại Pháp, đã nhắc đến công trình này như một hình thức mị dân của chính quyền thực dân. Người gọi sự kiện khánh thành công trình đài chiến sĩ là ngày hội ở Biên Hòa, là nơi ai ai cũng có thể góp phần làm việc nghĩa một cách thú vị nhất đời. Bằng bút pháp trào phúng, người viết rằng: ngày 21 tháng 1 tới, chúng ta hãy đi Biên Hòa. Chúng ta sẽ vừa được dự những hội hè linh đình vui tươi, vừa được dịp tỏ cho những gia đình tử sĩ Việt Nam ở Biên Hòa thấy rằng chúng ta tưởng nhớ đến sự hy sinh của con em họ. Và người khẳng định, như thế là trong một việc mà chính quyền thuộc địa đã phạm 2 tội ác với nhân dân. Ngày nay, đài chiến sĩ vẫn ở đó, nhưng đã nhuốm màu thời gian. Dù vậy, khắc ghi trên công trình này không chỉ là niềm tự hào của nghề gốm Biên Hòa một thời, mà còn là những dấu ấn khó quên về những năm tháng bị đô hộ, bóc lột của nhân dân Biên Hòa. Thu Hiền xin kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Hào khí Việt Nam được phát trên kênh truyền hình Thiết Yếu tỉnh Đồng Nai. Thưa quý vị, trên đoạn đường Nguyễn Ái Quốc, đoạn giao đường Dương Tử Giang thuộc thành phố Biên Hòa, có một di tích lịch sử ghi dấu những năm tháng đau thương của những người chiến sĩ cách mạng khi họ bị giam cầm, bị tra tấn. Đây là một trong 6 nhà tù khét tiếng nhất miền Nam thời bấy giờ của quân đội Mỹ. Nằm trên con đường Nguyễn Ái Quốc thuộc phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, di tích nhà lao Tân Hiệp đã từng là một trong những trại tù binh khét tiếng nhất miền Nam từ những năm kháng chiến chống Pháp, với tên gọi khác là Trung tâm Huấn Chính hay Trung tâm Cải Huấn. Theo đó, tiền thân của nhà lao này là trại tù binh chiến tranh do thực dân Pháp xây dựng
sau khi tái chiếm Việt Nam lần thứ hai. Sau năm 1975 thì chính quyền Sài Gòn gọi đó là trung tâm quân chính, tức là ban đầu những người cộng sản, những người yêu nước, những người chống đối với chính quyền Sài Gòn thì họ giam giữ ở đây để làm cái nhiệm vụ gọi là cải tạo, vì cải huấn mà, tức là giáo dục huấn luyện để họ thay đổi cái tư duy, không còn chống đối với chính quyền nữa. Nhưng mà từ từ thì ở đây nó rất nhiều cái trại giam mà nó chia ra từng giải một, A, B, C, D, E, F, trong đó có một trại giam riêng của nữ, cho nữ cán bộ, những cái người nữ kiên cường mà chống đối đây. Và trại giam này trở thành một cái nơi đó là nó theo như chính quyền Sài Gòn cũ gọi là cải huấn, tức là thuyết phục người ta hồi chánh, quay đầu trở về với chính nghĩa quốc gia trong nháy nháy. Và đồng thời đây là một cái trạm trung chuyển để phân loại tù nhân chính trị để họ chuyển ra những cái trại giam khác lớn hơn, xa đất liền hơn, ví dụ như là Côn Đảo. Nhà lao Tân Hiệp trong những năm kháng chiến chống Mỹ được bố trí hết sức kiên cố với vũ khí hiện đại. Mỗi trại giam có diện tích gần 200 m2, nhưng giam giữ từ 3 cho đến 400 người, có khi cả ngàn người. Không gian giam giữ chật hẹp, hình thức tra tấn tàn khốc chính là những thủ đoạn mà quân địch sử dụng để đàn áp những chiến sĩ cách mạng yêu nước. Trong ký ức của bà Trần Thị Hòa, một trong những nữ tù chính trị từng bị giam giữ ở nơi đây, vẫn không thể nào quên được những ngày tháng như địa ngục trần gian đó. Nó đem cây gì nó cán họng mình, nó đổ sữa vô miệng mình phun ra. Còn nó tiêm thuốc, cái ống tiêm mà tôi nhớ cái ống tiêm bi lớn vậy nè, mà nó tiêm một cái mũi tiêm là cái ống tiêm cây kim nó bự lắm, nó cứ bơm đầy cái ống tiêm như cái ống nó bự còn hơn cái ống tiêm bơm heo nữa, chích cho heo bây giờ. Nó đâm ngay bụng mình, nó bơm rồi rét bơm mà muốn rách luôn cái bụng mình luôn. Nhưng ý chí của những người cộng sản không vì thế mà bị quật ngã. Ngay trong nhà tù, tổ chức đảng vẫn bí mật hoạt động. Dưới sự lãnh đạo của đảng, một cuộc vượt ngục đã được tổ chức vào ngày 2 tháng 12 năm 1956. 17 giờ 50 phút, khi tên lính trực vừa đánh kẽn báo cho tù nhân vô trại, thì tiếng hô xung phong vang dậy khắp nơi. Cánh cổng nhà giam vừa bị phá, thì đoàn người từ các trại chạy ào ra cổng, đông như nước vỡ bờ. Địch ở một số lô cốt nổ súng, khiến 22 chiến sĩ thiệt mạng, trong đó có nhà báo Dương Tự Giang. Và đây cũng là một cuộc nổi dậy đầu tiên do Đảng Cộng sản lãnh đạo mà có là một cái cuộc nổi dậy cướp được vũ khí của địch và ra khỏi cái trại giam này. Thì cái ý nghĩa của cái cuộc nổi dậy này đó, cái thứ nhất là nó thể hiện cái ý chí, cái khát khao độc lập, không muốn là bị giam cầm. Cái thứ hai nữa là cuộc nổi dậy này là với một cái quy mô rất là lớn, và chúng ta như vậy là đưa ra khoảng hơn 400 người, những cái cán bộ cộng sản có, những người yêu nước có, để ra trở về với kháng chiến. Cái thứ ba nữa là chúng ta thu trên 47 loại vũ khí các thứ, và 47 vũ khí này sau này trở thành một trong những cái vũ khí cũng như nguồn nhân lực để cung cấp để xây dựng cái lực lượng vũ trang cách mạng của miền Đông Nam Bộ. Cuộc phá khám diễn ra chỉ vỏn vẹn trong vòng 40 phút, nhưng đó là cả một sự chuẩn bị trong muôn vàn khó khăn gian khổ của đảng ủy nhà tù cũng như là những chiến sĩ cách mạng yêu nước. Điều đó càng chứng minh cho sức mạnh của khát khao tự do, độc lập có thể đạp lên mọi xiềng xích gông cùm. Lý tưởng cách mạng có thể soi sáng mọi nơi, kể cả nhà tù tối tăm, ẩm thấp. Thu Hiền xin kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Hào khí Việt Nam được phát trên kênh truyền hình Thiết Yếu tỉnh Đồng Nai. Thưa quý vị, sau lưng Thu Hiền lúc này đây là một biểu tượng cho sự anh dũng bất khuất của quân và dân Biên Hòa. Đó là tượng đài chiến thắng sân bay Biên Hòa. Chiến thắng này vang dội đến mức Chủ tịch Hồ Chí Minh đã làm một bài thơ ca ngợi và nhấn mạnh tầm quan trọng của chiến thắng sân bay Biên Hòa trong cuộc kháng chiến chống Mỹ trường kỳ. Và trong chương trình hôm nay, Thu Hiền sẽ mời quý vị cùng tìm hiểu về ý nghĩa lịch sử của trận đánh này quý vị nhé.
Sân bay Biên Hòa được hình thành từ thời Pháp thuộc trên diện tích 3 km² với tên gọi sân bay Tân Phong. Sau khi Mỹ thế chân Pháp xâm lược tại Việt Nam, nhận thấy sân bay Biên Hòa có một vị trí chiến lược hết sức quan trọng, Cố vấn quân sự của Mỹ đã đề xuất với chính quyền Sài Gòn nâng cấp sân bay Biên Hòa với diện tích rộng hơn gấp 6 lần sân bay cũ. Hệ thống radar phòng ngự, máy bay được trang bị tối tân hiện đại, đồng thời bố trí lực lượng canh phòng nghiêm ngặt. Một con chuột cũng không thể lọt vào. Và đây là một cái sân bay mang tính chất chiến lược, bởi vì nó là một cái nơi cất cánh và đi chi viện toàn bộ cái chiến trường ở trong miền Đông Nam Bộ của chúng ta. Chính vì vậy đây là một cái sân bay có vị trí quan trọng với quân đội và chính quyền của Sài Gòn trong suốt cái thời kỳ từ năm 1954 đến năm 1975. Có thể nói, sân bay Biên Hòa là lá chắn thép cho chiến trường miền Nam, bởi từ đây, Mỹ triển khai các cuộc không kích đến những nơi có giao tranh. Ngoài ra, một lượng lớn chất độc da cam dioxin cũng xuất phát từ đây, rải khắp miền Nam. Do đó, Bộ Chỉ huy miền quyết định mở một cuộc tấn công vào sân bay Biên Hòa vào tháng 10 năm 1964. Hai đồng chí Lương Văn Nho và Nguyễn Văn Bức được giao nhiệm vụ tổ chức chỉ huy. Huyện ủy Vĩnh Cửu huy động dân công tải đạn từ chiến khu D. Lực lượng tham gia chiến đấu gồm 2 đại đội cối 81, một đại đội DKZ 75, một trung đội đặc công, một đại đội địa phương và lực lượng vũ trang huyện Vĩnh Cửu. Chiều ngày 31 tháng 10 năm 1964, từ căn cứ chiến khu D, các đơn vị xuất phát, bí mật hành quân đến vị trí tập kết, bố trí trận địa tại Hóc Bà Thức thuộc phường Tân Phong, nằm phía đông bắc sân bay Biên Hòa. 23 giờ 30 phút đêm cùng ngày, pháo cối ta bắt đầu cấp tập bắn vào sân bay. Chỉ trong vòng 15 phút, gần 130 quả đạn cối rơi gọn và chính xác xuống các mục tiêu, phá hủy 59 máy bay, trong đó có những máy bay tối tân nhất, diệt và làm bị thương 253 tên địch, cùng nhiều cơ sở vật chất khác của sân bay. Chúng ta gây một cái thiệt hại rất là lớn. Và chính đại sứ Mỹ lúc đó bây giờ là ông Taylor, ông qua ông nhìn thấy cái sân đổ nát của sân bay Biên Hòa thì ông lắc đầu, ông ngán ngẩm. Ông không ngờ rằng với một cái trận tập kích bằng pháo binh, bằng cối mà có thể gây tổn hại cho cái lực lượng quân đội của Mỹ ở tại sân bay Biên Hòa. Và cái chiến thắng sân bay Biên Hòa đó thì chúng ta biết là nó tạo ra một cái chấn động rất là lớn trong khu vực cũng như trên thế giới, và nó thể hiện rằng nếu mà Mỹ tham chiến ở đây thì cũng chưa chắc gì có thể thắng được cái quân đội nhân dân Việt Nam chúng ta. Uy danh lừng lẫy khắp Nam Châu, đạn cối tuôn cho Mỹ bể đầu, thành đồng trống thắng lây lầu trắng, Điện Biên Mỹ chẳng phải chờ lâu. Chỉ 4 câu thơ mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lột tả được sự vang dội của chiến thắng sân bay Biên Hòa. 60 năm trôi qua, đứng trước tượng đài chiến thắng sân bay Biên Hòa, khí thế hừng hực của lực lượng pháo binh năm nào vẫn đang rực cháy và truyền ngọn lửa bất khuất đó đến những thế hệ sau. Trận đánh ở sân bay Biên Hòa rất là hoành tráng và để lại công lao rất nhiều các đời ở thế hệ sau. Và tụi em cũng cảm ơn các anh chiến sĩ ở đời trước và đã cho em đất nước hòa bình như thế này. Chiến thắng sân bay Biên Hòa là minh chứng cho ý chí kiên cường, sự táo bạo đầy chiến thuật của lực lượng cách mạng lúc bấy giờ. Đứng trước khát khao độc lập và tự do, không có lá chắn nào là không thể xuyên thủng, không có căn cứ quân sự nào là không thể công phá. Thưa quý vị, sau chiến thắng sân bay Biên Hòa, một chiến thắng khác cũng vang dội không kém, đánh dấu sự trưởng thành của quân đội nhân dân Việt Nam, trong đó có lực lượng vũ trang miền Đông. Đó là chiến thắng Tổng kho Long Bình, một trong những căn cứ quân sự quan trọng của quân đội Mỹ tại Việt Nam thời bấy giờ. Và tượng đài chiến thắng Long Bình chính là công trình nhắc nhở thế hệ sau về chiến thắng đó. Nằm giữa lòng công viên Long Bình,
Tượng đài chiến thắng Long Bình là một nốt lặng giữa dòng thành phố tấp nập. Tượng đài được khánh thành với mục đích vinh danh những chiến sĩ đặc công quả cảm đã làm nên chiến thắng tại một trong những cứ điểm quân sự quan trọng bậc nhất của đế quốc Mỹ vào những năm tháng chiếm đóng miền Nam Việt Nam, Tổng kho Long Bình. Căn cứ này được thành lập vào tháng 6 năm 1965, là tổng kho liên hợp hậu cần lớn nhất ở Việt Nam và Đông Dương, đặt trên một khu đồi ở Long Bình, có vị trí vô cùng chiến lược, thuận tiện cho việc vận chuyển hàng quân sự cả bằng đường bộ lẫn đường thủy. Xung quanh bao bọc bởi hơn 20 lớp rào bùn nhùn kẽm gai, gai min, lựu đạn, các cạm bẫy, các lô cốt kiên cố. Bên trong kho có nhiều đường nhựa ngang dọc để cơ động phòng thủ với lực lượng thường trực ứng chiến trên 2 tiểu đoàn. Mỹ sử dụng bom đạn ở đây để chi viện cho khắp chiến trường ở miền Nam. Cho nên khi trong cái kháng chiến chống Mỹ đó, thì đặc biệt là chúng ta chọn Long Bình là một trong những cái mục tiêu, ngoài cái sân bay quân sự Biên Hòa ra, thì nó là mục tiêu quan trọng. Bởi vì sao? Bởi vì nếu mà chúng ta tấn công vào tiêu diệt những phương tiện thiết bị chiến tranh của Mỹ ở đây, có nghĩa là chúng ta tạo ra một cái cơ sở, chúng ta tạo ra một cái thắng lợi rất là thiết thực để chi viện cho chiến trường cả nước, chứ không phải chỉ của miền Nam. Đây cũng là lý do mà tỉnh ủy Biên Hòa lúc bấy giờ chọn tổng kho Long Bình là mục tiêu để tấn công. Nhưng vì hệ thống phòng thủ tại đây nghiêm ngặt, nên chúng ta đã chọn lối đánh đặc công để tiến sâu vào mục tiêu. Đặc công U1 đảm nhiệm vai trò này và quyết định tấn công vào ngày 22 tháng 6 năm 1966. Chỉ với 6 chiến sĩ và 10 kg thuốc nổ, đặc công U1 đã phá hủy 40.000 quả đạn pháo 155 ly của Mỹ, gây thiệt hại nghiêm trọng cho Mỹ. Đặc biệt trong cái năm 1966 là chúng ta phối hợp đấu tranh chính trị của công nhân ở khu công nghiệp Biên Hòa 1, khu kỹ nghệ Biên Hòa lúc bây giờ, cùng với những cái trận đánh của đặc công, nó tạo ra một cái tiếng vang rất lớn. Và sau này từ năm 1972, khi thành lập cái đoàn đặc công 113, tiếp thu 2 cái tiểu đoàn của đặc công của Biên Hòa, thì Long Bình lại tiếp tục là cái đối trọng, là một cái đối tượng để chúng ta tấn công tiêu diệt các thiết bị chiến tranh của Mỹ và quân đội Sài Gòn ở đây, cũng bằng cách đánh đặc công. Những cái cách đánh rất là sáng tạo, vượt qua những cái trở ngại, chướng ngại mà địch nó xây dựng, nó bố phòng, và chúng ta đặt những cái loại mìn hẹn giờ để tiêu diệt rất nhiều cái thiết bị chiến tranh. Thời gian đã khiến chúng ta dần quên đi nơi xanh mát yên bình này đã từng là một cứ điểm quân sự với đầy rẫy bom mìn và kẽm gai. Nhưng chiến công của những người lính đặc công anh hùng vẫn mãi được sách sử ghi lại. Và khi đứng dưới chân tượng đài này, chúng ta không được phép quên đi công lao của họ, những người đã mang lại hòa bình cho dân tộc và quê hương. Thưa quý vị, lịch sử đấu tranh của dân tộc Việt Nam là những trận chiến oanh liệt được đánh đổi bằng máu và mồ hôi của những người lính yêu nước. Những tượng đài bất khuất sừng sững giữa lòng thành phố chính là lời nhắc nhở về sự hy sinh của họ để thêm trân trọng nền hòa bình mà chúng ta đang được thụ hưởng ngày hôm nay. Và đến đây thì chương trình Hào khí Việt Nam cũng xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.